Chị còn mẫu khác không chị? Em thấy bà này nó cũng đẹp nhưng mà nó to quá. Em thích bà nào mà nó nhỏ gọn một xíu đi. Bàn này là xịn nhất của bên chị, mới nhất rồi đó em. Nãy giờ chị giới thiệu cho em quá trời mà em ưng mẫu nào hết trơn hả? Dạ không chị. Anh ơi, em thấy cái bàn này á là đẹp nhất và đỉnh nhất bây giờ luôn rồi đó anh. Nó phù hợp với những người đẹp trai giống anh đó. Ủa bé là ai vậy chị? Nhân viên mới hả chị? Ừ đúng rồi, dân mới em. Sao nhìn nó kỳ kỳ á chị? Kỳ là sao? Đẹp kỳ hay xấu kỳ? Không đẹp không xấu mà nhìn nó ghê ghê rồi sao á. Thôi em đi vô trong đi. Lấy cái bàn nhỏ nhỏ cho khách nha. Đi. Thấy cái gì vậy trời? Trời ơi, trời ơi. Dần má đi về luôn bà má.